Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 12 tháng 10 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Mồi lửa ở vùng chiến sự Ấn Trung bất ngờ nổi gió, cháy bùng trong những ngày vừa qua. Hết báo cáo về cuộc đụng độ giữa binh sĩ Ấn với hàng trăm quân binh Trung Quốc. Vòng đàm phán ngừng chiến giữa hai bên cũng tan thành mây khói, với hậu quả để lại là trận đấu khẩu kịch liệt. Để rồi khi phát ngôn bất lực thì hành động sẽ lên ngôi. Trung Quốc vừa báo cáo tập trận tăng thiết giáp sát biên giới Ấn Độ. Trong lúc căng mình trấn giữ vùng biên giới với Trung Quốc, thì xung đột bất ngờ bùng nổ ở biên giới Ấn Độ-Pakistan khiến cho 5 binh sĩ Ấn thiệt mạng. Trở lại với căng thẳng Trung Đài, chuyên gia, những màn răn đe Đài Loan của Trung Quốc sẽ tiếp tục trong một năm tới. Vì sao như vậy? Không chỉ có người bạn lớn là Hoa Kỳ, mà Nhật Bản cũng đang có những tín hiệu với Đài Loan, khiến cho Trung Quốc cay mắt trong thời gian qua. Đầu tuần này, tân Thủ tướng Nhật lại vừa tiếp tục khẳng định sẽ liên tục theo dõi tình hình an ninh của Đài Loan, thực hư ra sao. Những tin tức thời sự đáng chú ý khác trên trường thế giới. Trung Quốc thay Nga chỉ trích Hoa Kỳ vì ngăn cản dự án Nord Stream 2. Người dân Mỹ và Anh được cảnh báo tránh xa các khách sạn ở Kabul. Merck gửi đơn xin cấp phép Molnupiravir lên FDA. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 12 tháng 10 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Những thỏa thuận đình chiến ở vùng biên giới Ấn Trung vốn đã mong manh và mang tính hình thức, thì trong những ngày gần đây lại càng chực chờ tan vỡ hơn bao giờ hết. Đặc biệt là khi vòng đàm phán thứ 13 cấp tư lệnh quân đoàn của hai quốc gia đã kết thúc trong bế tắc vào cuối tuần qua. Sau một loạt màn đấu khẩu qua lại đổ lỗi lẫn nhau giữa Trung Quốc và Ấn Độ mà FBNC đã đưa tin đến quý vị trong bản tin quốc tế sáng nay, nguồn tin mới nhất cho biết Trung Quốc đã lựa chọn động thủ. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV đưa tin, quân đội Trung Quốc đã điều động các trung đoàn xe tăng tiến qua biên giới Ấn Độ để tiến hành một loạt các cuộc tập trận nhằm cải thiện khả năng tác chiến thiết giáp tầm cao của mình. CCTV không cho biết cuộc diễn tập xe tăng mới nhất diễn ra chính xác vào thời điểm nào. Nhưng nguồn tin đã cho biết đội hình tăng thiết giáp POA đã thực hành các thao tác và hình thức bắn khác nhau. Cuộc tập trận này nhằm kiểm tra khả năng sử dụng các thiết bị tác chiến trong thời tiết cực lạnh giá của cao nguyên và cải thiện hiệu quả khả năng xông trận của quân đội, báo cáo cho biết. POA cũng đã triển khai xe tăng hạng nhẹ Tuyết 15 mới nhất của mình, chuyên dùng ở các vùng miền núi cho các binh sĩ ở Tân Cương và Tây Tạng. Trong một cuộc diễn tập khác ở Tân Cương 2 tuần trước, các tiểu đoàn pháo binh POA đã tiến hành các cuộc tập trận bắn đạn thuật xuyên đêm với pháo tự hành và rocket trên dải Karakoram trong điều kiện tuyết rơi âm 10 độ C. Chưa dừng lại ở đó, một báo cáo khác của truyền thông nhà nước Trung Quốc cho biết, một lữ đoàn POA đã lần đầu tiên tổ chức bắn thử đạn thật bằng súng phóng lựu ở phía Tây Tứ Xuyên. Được biết, đây là địa bàn nằm dưới sự đảm trách của chiến khu Tây Bộ Trung Quốc, chiến khu lớn nhất của POA, giáp biên giới Ấn Độ, thường xuyên tổ chức các cuộc tập trận khiến cho Ấn Độ nóng mặt. Lần phô diễn khí tài mới nhất của Trung Quốc có khả năng là sự đáp lễ thực tế cho những ồn ào Ấn Trung nhiều ngày qua. Một sự vụ đáng chú ý trước đó có thể kể đến là việc truyền thông Ấn Độ đưa tin vài binh sĩ POA đã bị quân đội Ấn Độ bắt giữ vì có hành động xâm phạm biên giới trái phép. Cơ quan ngôn luận của nhà nước Trung Quốc ngay sau đó đã lên tiếng chỉ trích quân đội Ấn Độ đã vừa ăn cắp vừa la làng khi không chỉ cản trở hoạt động tuần tra thường lệ của quân đội biên giới Trung Quốc, mà còn bịa đặt tin đồn và truyền bá thông qua cơ quan ngôn luận Ấn Độ. Ngoài ra, như đã nói, cuộc đàm phán mới nhất của hai nước về kéo dài đình chiến cuối tuần qua, kéo dài 8 tiếng rưỡi cũng đã tan thành mây khói. Trong lúc quân đội Ấn Độ đang xoay trục trọng tâm chiến lược và nguồn lực quân sự sang vùng biên giới với Trung Quốc, ở khu vực Ladakh, nơi từng xảy ra cuộc đụng độ đẫm máu giữa binh sĩ Ấn Trung vào năm ngoái, thì giao tranh lại bất ngờ xảy ra ở khu vực Kashmir do Ấn Độ quản lý. Một phát ngôn viên quốc phòng Ấn Độ cho biết, 5 binh sĩ nước này đã thiệt mạng trong một cuộc chạm trán với những thành phần ly khai cực đoan ở một huyện miền núi gần biên giới Pakistan. Một JCO, hạ sĩ quan cấp cơ sở và 4 binh sĩ đã thiệt mạng trong một chiến dịch tuần tra, có thể là do những kẻ xâm nhập tấn công. Chiến dịch ngăn chặn những phần tử cực đoan vẫn đang tiếp tục diễn ra, nguồn tin từ quân đội Ấn Độ cho biết vào hôm qua ngày 11 tháng 10. Kể từ khi giành độc lập khỏi Anh vào năm 1947, Ấn Độ và Pakistan đã xảy ra 3 cuộc chiến lớn và ngoại trừ những khoảng thời gian hòa hợp ngắn ngủi, thì hai nước đã liên tục cáo buộc lẫn nhau đang cố gắng gây bất ổn cho bên kia. Cả hai quốc gia có chung đường biên giới tranh chấp dài 3.300 km. Trong hơn 3 thập kỷ, các nhóm trỗi dậy ở khu vực Kashmir, khu vực có đa số người Hồi giáo, đã chiến đấu chống lại binh lính Ấn Độ, đòi độc lập cho khu vực này hoặc đòi sáp nhập với Pakistan. Hàng chục nghìn dân thường, binh lính và quân đội nổi dậy đã chết trong giao tranh. Ấn Độ cáo buộc chính phủ Pakistan hỗ trợ phiến quân. Nhưng Islamabad đã bác bỏ cáo buộc. Sự vụ vừa xảy ra với 5 binh sĩ Ấn Độ được coi là cuộc đụng độ đẫm máu nhất kể từ 2 năm qua.
thời điểm mà Ấn Độ và Pakistan đã đạt được một thỏa thuận hòa bình về ngừng bắn. Trở lại với căng thẳng Trung Đài, theo Derek Grossman, nhà phân tích quốc phòng cấp cao của Rand Corporation, cho biết sự quyết đoán quân sự của Trung Quốc đối với Đài Loan, tương tự như lần điều động các phi đội kỷ lục áp sát vùng trời Đài Loan tuần trước, có thể sẽ tiếp tục trong 12 tháng tới khi căng thẳng gia tăng giữa hai bên. Tôi nghĩ phần lớn điều này bắt nguồn từ việc Trung Quốc muốn thu hút sự chú ý của Hoa Kỳ, ông Grossman nhận định. Diễn giải sâu hơn, ông Grossman cho rằng Bắc Kinh đã thực sự thất vọng đối với việc Washington vẫn nỗ lực làm sâu sắc thêm quan hệ Mỹ-Đài trên mọi mặt trận, đặc biệt là trong lĩnh vực an ninh. Mỹ không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng thông qua đạo luật quan hệ Đài Loan, Washington cam kết cung cấp vũ khí cho hòn đảo để phòng thủ, cũng như duy trì hòa bình và ổn định ở Tây Thái Bình Dương. Thậm chí là những ngày vừa qua còn rò rỉ thông tin cho rằng các binh sĩ Mỹ đã bí mật lên Đài Loan để tham gia một cuộc huấn luyện cho các binh sĩ trên hòn đảo. Những hành động đó đã khiến cho Bắc Kinh tức giận, bởi đại lục vốn coi hòn đảo là một tỉnh chờ sát nhập, không có quyền tiến hành chính sách ngoại giao với nước ngoài và phản đối bất kỳ đại diện chính thức nào của Đài Loan ở cấp độ quốc tế. Do vậy, chừng nào hòn đảo còn nhận được tín hiệu ủng hộ từ cộng đồng thế giới, thì chừng đó những thông điệp răn đe cứng rắn của quân đội Trung Quốc vẫn sẽ tiếp tục. Bên cạnh sự hậu thuẫn từ Hoa Kỳ, những chiến lược ủng hộ Đài Loan của Nhật Bản trong nhiệm kỳ cựu Thủ tướng Yoshihide Suga cũng đã nhiều phen khiến cho Trung Quốc nổi cơn thịnh nộ. Ấy thế mà tân Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio hôm thứ Hai ngày 11 tháng 10 cũng vừa khẳng định Đài Loan là một đối tác quan trọng và cho biết ông sẽ tìm cách làm sâu sắc hơn mối quan hệ song phương. Phát biểu trước Quốc hội Nhật Bản về mối quan hệ giữa Đài Loan và Trung Quốc, ông Fumio cho biết ông luôn mong muốn vấn đề được giải quyết thông qua đối thoại giữa các bên liên quan. Tuy vậy, tân Thủ tướng Nhật thêm rằng Tokyo và Đài Bắc cũng chia sẻ những giá trị cơ bản, có mối quan hệ kinh tế chặt chẽ và cả những chuyến thăm qua lại của người dân hai nước. Ông gọi Đài Loan là một đối tác và người bạn cực kỳ quan trọng. Do vậy, ông chia sẻ mình có ý định làm sâu sắc hơn quan hệ song phương và liên tục theo dõi tình hình an ninh của hòn đảo. Chưa rõ sau phát ngôn mới nhất này của tân Thủ tướng Nhật, phía Trung Quốc sẽ có những phản ứng như thế nào. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị trong các bản tin tiếp theo. Không chỉ lên tiếng chỉ trích Hoa Kỳ vì nhúng tay vào tình hình ở Đài Loan, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên vào hôm qua ngày 11 tháng 10 còn đanh thép tuyên bố Bắc Kinh phản đối việc Washington chính trị hóa nguồn cung cấp khí đốt từ Nga cho Liên minh châu Âu. Trang tin TASS dẫn nguyên văn lời ông Triệu nói rằng mọi người đều nhận thức đầy đủ rằng dự án cung cấp khí đốt từ Nga đến EU thông qua đường ống Nord Stream 2 là đôi bên cùng có lợi. Nó sẽ giải quyết tình hình năng lượng phức tạp ở Liên minh châu Âu. Thế nhưng, Mỹ tìm cách độc chiếm thị trường năng lượng của châu Âu. Họ đang sử dụng tất cả các phương pháp có thể để cản trở việc thực hiện các dự án và điều này đi ngược lại với lợi ích của Nga và EU và chống lại sự hợp tác của Nga châu Âu. Những hành động như vậy của Washington hoàn toàn không thể chấp nhận được. Theo nhà ngoại giao Trung Quốc, Hoa Kỳ luôn chỉ nghĩ cho lợi ích của riêng mình và cố gắng chính trị hóa tất cả các vấn đề tương ứng. Theo ông Triệu, các nhà chức trách Mỹ đang thúc đẩy một chính sách có chủ ý gây áp lực lên các dự án năng lượng của Nga ở châu Âu. Vì lợi ích địa chính trị, Mỹ có thể làm tổn hại đến cả đối tác và đồng minh, ông Triệu chỉ trích. Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov cũng đã nói vào ngày 8 tháng 10 rằng Washington đang cố gắng phá hoại sự hợp tác giữa Nga và EU trong lĩnh vực năng lượng. Nói thêm về đường ống Nord Stream 2, đây là dự án được xây dựng bên dưới biển Baltic. Thay thế cho đường ống qua Ukraine, dự án vấp phải sự phản đối quyết liệt từ Ukraine vì nước này cho rằng mình sẽ bị mất nguồn thu phí nhờ vào đường ống dẫn khí đốt ban đầu đi qua lãnh thổ. Mỹ cũng phản đối với cáo buộc rằng dự án đang đe dọa an ninh năng lượng tại châu Âu và áp các lệnh trừng phạt lên các thực thể tham gia xây dựng dự án. Tại Afghanistan, quốc gia sau 2 tháng tiếp nhận chính quyền mới của Taliban, tình hình vẫn chưa thực sự ổn định. Trong một cảnh báo an ninh vào ngày 11 tháng 10 được đăng tải bởi Đại sứ quán Mỹ tại Afghanistan từ chính phủ Anh cho biết, các công dân Mỹ và Anh được khuyến cáo không nên ở trong các khách sạn ở Kabul, đặc biệt là khách sạn Serena, do có nguy cơ an ninh gia tăng. Tất cả những người Mỹ đang ở gần khách sạn Serena nên rời đi ngay lập tức, Đại sứ quán Mỹ cho biết thêm. Do rủi ro gia tăng, bạn không nên ở trong các khách sạn, đặc biệt là ở Kabul, chẳng hạn như khách sạn Serena. Một hướng dẫn được cập nhật bởi chính phủ Anh, khách sạn Serena nổi tiếng với những vị khách doanh nhân và khách nước ngoài, đồng thời cũng nổi tiếng là mục tiêu cho các cuộc tấn công của nhóm phiến quân Taliban trong giai đoạn trước đây. Năm 2008, một vụ tấn công vào khách sạn đã giết chết 6 người. Vào năm 2014, một cuộc tấn công khác do các chiến binh Taliban chỉ mới ở độ tuổi vị thành niên thực hiện đã cướp đi sinh mạng của 9 người. Vụ tấn công gần đây nhất là vào tháng 3 năm 2020 khi một tên lửa tấn công khu vực ngoại ô của khách sạn khiến cho 2 người bị thương.
Trong một thông tin liên quan đến các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19, hãng dược phẩm Merck của Mỹ vừa cho biết hôm thứ Hai ngày 11 tháng 10 rằng họ đã nộp đơn lên Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA để xin cấp phép sử dụng khẩn cấp cho Molnupiravir, thuốc điều trị COVID-19 dạng viên mà họ đang thử nghiệm. Nếu được FDA thông qua, đây sẽ là loại thuốc điều trị COVID-19 đầu tiên được cấp phép tại Hoa Kỳ. Tác động khủng khiếp của đại dịch này đòi hỏi chúng tôi phải tiến hành mọi thứ trong tình trạng khẩn cấp chưa từng có. Và hiện tại, chúng tôi đã gửi đơn đăng ký Molnupiravir cho FDA trong vòng 10 ngày kể từ ngày nhận được dữ liệu. Robert David, giám đốc điều hành và chủ tịch của Merck, cho biết trong một tuyên bố, chúng tôi mong muốn FDA sớm xem xét đơn đăng ký của chúng tôi và cũng mong mau chóng làm việc với các cơ quan quản lý y tế khác để đưa Molnupiravir đến với bệnh nhân trên khắp thế giới nhanh nhất có thể, ông David nói thêm. Đơn xin cấp phép sử dụng khẩn cấp được chính thức nộp sau khi công ty trong tháng này công bố kết quả tích cực từ một thử nghiệm lâm sàng. Trong đó, thuốc Molnupiravir được chứng minh là làm giảm khoảng 50% nguy cơ nhập viện hoặc tử vong do COVID-19. Vào tháng 6, chính quyền ông Biden đã đồng ý mua Molnupiravir trị giá khoảng 1,2 tỷ đô la. Merck cho biết họ dự kiến sẽ sản xuất tổng cộng là 10 triệu liều thuốc vào cuối năm 2021. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một sáng kiến mới đầy tích cực của Ai Cập, góp phần bảo vệ môi trường trên trái đất. Theo Reuters, sáng kiến này khuyến khích công dân giao các thiết bị điện tử cũ của họ để tái chế nhằm giảm thiểu tác hại của rác thải điện tử. Sáng kiến tên Itaquia ra mắt vào tháng 6 năm nay, sau khi Ai Cập thông qua luật mới về quản lý rác thải vào năm 2020. Kết nối người dân với các điểm thu gom rác thải điện tử tại các chi nhánh của Raya và Vodafone, hai công ty tư nhân đang hỗ trợ chuyển rác thải điện tử đến các trung tâm tái chế. Thống kê cho thấy, gần 90.000 tấn chất thải điện tử được tạo ra hàng năm ở đất nước 100 triệu dân này. Chúng thường được xử lý bởi những người thu gom rác tự do trong khu vực. Những người này đôi khi sẽ giữ các bộ phận có thể tái chế của đồ điện tử, nhưng rồi sẽ vứt bỏ phần còn lại một cách bừa bãi. Điều này gây ra mối đe dọa nghiêm trọng đến môi trường và sức khỏe cộng đồng từ những ô nhiễm do các khoáng chất độc hại gây ra. Bộ Môi trường Ai Cập cho biết, 10 nhà máy này đã hiện được cấp phép để tái chế chất thải điện tử và nhiều nhà máy dự kiến sẽ được nhận giấy phép cho chính sách mới. Dự án ý nghĩa này hiện do Bộ Môi trường Ai Cập thực hiện với sự phối hợp của Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc và một số công ty tư nhân khác. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.